Tình trạng của bệnh nhân này không còn khả thi. Nếu trưởng khoa không chịu mổ thì tôi sẽ là người mổ. Cô không được nôn nóng, để đó cho tôi. Cô ta không sai gì cả. Y Đức nằm ở đâu? Đỗ Hoàng. Tiến sĩ Đỗ Hoàng. Giao. Mày giảm mạnh. Cậu có biết hôm nay cậu đã làm cái gì không hả? Anh Hoàng. Đầu óc cô còn bình thường không hả? Tôi đã nói rồi, tình trạng của bệnh nhân này không còn khả thi. Chuyển viện thì không được, mổ thì tỷ lệ tử vong cao. Sơ suất một cái là bệnh viện chúng ta chịu trách nhiệm. Có khi họ còn kiện nữa kìa. Vì sợ điều đó cho nên trưởng khoa mới từ chối phẫu thuật hả? Tôi làm tất cả là vì khoa của chúng ta. Cô chấp hành lệnh đi. Tôi đã xin ý kiến của một bác sĩ khối ngoại bệnh viện. Họ đã ký xác nhận, cho nên chúng ta có quyền quyết định phẫu thuật cấp cứu. Nếu trưởng khoa không chịu mổ thì tôi sẽ là người mổ. Sao cô cứ hay cãi lời tôi vậy? Vì đó không phải là lời nói của một bác sĩ ngoại khoa, nên tôi không nghe theo được. Cô nói cái gì? Cô sẽ phải chịu trách nhiệm toàn bộ vấn đề này, nhất là với cái thái độ đó. Chuyện đó tính sau đi. Bây giờ tôi đi làm trách nhiệm của một người bác sĩ. Tôi xin phép. Ủa, sao điện thoại lại tắt? Bây giờ tôi đang vào, không còn cách nào khác cả. Tôi sẽ mổ chính. Không, cô không được nôn nóng, để đó cho tôi. Anh định làm thế nào? Giữ liên lạc, tôi sẽ điều khiển từ xa. Tôi sợ sẽ không kịp, tôi sẽ là người mổ. Cô nghe tôi nói nè. Cố duy trì, tôi sẽ về ngay. Tôi sẽ bắt đầu luôn đây. Anh có việc phải về bệnh viện. Dạ, tụi em đang bắt đầu gây mê rồi anh. Nhưng mà tình hình này, em nghĩ là bệnh nhân này cần phải... Hả? Alo? Bác Tài, tăng tốc độ lên giùm tôi. Bác sĩ Trung chuẩn bị. Cô My, tôi cảnh cáo cô lần cuối cùng. Cô không được thực hiện ca phẫu thuật này, nghe chưa? Tắt loa. My! My! Bắt đầu đi. Ruột non đã chui từ đại tràng xuống, như vậy phần đại tràng cũng có thể. Không thể nào cắt bỏ toàn bộ đại tràng. Trước tiên phải xác nhận phần ruột non có thể tháo lỏng bằng tay đến mức nào. Bắt đầu. Cẩn thận. Cẩn thận nha. Ruột đã được lấy ra ngoài. Toàn bộ ruột non lòng bị hoại tử. Bắt đầu cắt, kéo. Thắt. Thắt. Kim cầm máu. Tiếp tục hút. Giữ chặt. Dao. Bác sĩ Nam, còn sao vậy? Bệnh nhi không cử động nữa. Thì đang chụp thuốc mê thì làm sao mà cử động?
Dạ không. Ý của em không phải như vậy. Tập trung đi. Ruộng đã cắt xong, không phần còn lại. Tim ngừng đập. Tiêm adrenaline, ép tim, chuẩn bị máy sốc điện. Sao rồi? Có mạch lại rồi, nhưng mà hơi yếu. Thuốc nâng huyết áp. Mạch rối loạn, rung thất. Chuẩn bị sốc. Sốc điện. Mọi người lùi lại. 50 run. 50 run. Sốc điện. Mạch giảm mạnh, tăng lên 100 run. 100 run. Sốc điện. Nhịp tim không hồi phục. Bác sĩ My. Bác sĩ My. Dạ anh ơi, phòng bên đó tắt tiếng rồi. Bác sĩ Kim ơi, sốc tim. Cố lên con. Bác sĩ My. Bác sĩ My. Im đi, để tôi làm. Em bé đã tử vong rồi. Bác sĩ Kim ơi, sốc điện. Cố lên con. Bác sĩ My. Kết thúc rồi. Một chút nữa thôi. Bác sĩ Hoàng có lệnh bác sĩ My ra khỏi phòng mổ. Cố lên Ekip còn lại mới tiếp tục công việc của mình. Là thương mà. Buông ra. Buông ra. Nam, bác sĩ Tuấn. Khâu lại xong thì di chuyển đến nhà xác. Bác sĩ ơi, con tôi sao rồi bác sĩ? Bé Lâm sao rồi? Con tôi sao rồi? Hả? Chúng tôi không thể. Tôi xin lỗi. Tâm ơi! Con mình chết rồi hả anh? Mình chết rồi hả anh? Con chết rồi hả? Chết rồi hả? Chết. Cô giết nó! Cô giết nó! Cô giết nó! Trả con cho tôi! Cô đã giết! Chị ơi bình tĩnh chị. Cô giết nó! Chúng tôi hiểu nỗi đau của anh chị. Anh đã từng làm cha làm mẹ chưa? Hiểu cái gì? Tại sao cô giết nó? Trả con cho tôi! Trả con cho tôi ra! Cô giết nó rồi, cô hiểu không? Nó trả con cho tôi đi!
Khâu như vậy rồi chừng nào mới xong? Cậu đi ra ngoài đi. Đó chính là lý do mà ngay từ đầu tiên chúng ta nên từ chối để họ chuyển bệnh nhân đến bệnh viện khác. Chuyển bệnh nhân sang bệnh viện khác, đó chỉ là những từ ngữ che đậy thôi. Thực chất là đẩy bệnh nhân tới cái chết ở ngoài bệnh viện. Cậu ngang bướng quá rồi đó. Kết quả thế nào? Bệnh nhân tử vong nằm đó. Hậu quả như thế nào thì chưa lường trước được đâu nha. Nhưng mà dù sao thì bác sĩ My cũng đã cố gắng hết sức để cứu chữa bệnh nhân, với hy vọng là còn nước còn tát. Cô ta không sai gì cả. Ai quan tâm? Ai? Cậu nghĩ gia đình bệnh nhân sẽ hiểu và thông cảm cho bệnh viện hả? Nếu như trưởng khoa Mạnh nói là sự thật thì chúng ta phải đối mặt. Nè, không có chúng ta nào ở đây hết. Chỉ có bác sĩ My là người trực tiếp chịu trách nhiệm về việc này. Tôi hiểu rồi. Thì ra là trưởng khoa Mạnh sợ bị chịu trách nhiệm nên mới đùng đẩy cho bác sĩ My, một bác sĩ chưa bao giờ cầm dao mổ chính. Cậu hiểu chưa đẩy không? Ngay từ đầu tiên tôi đã không đồng ý thực hiện ca phẫu thuật này. Chính bác sĩ Cao Trà My đã tự ý quyết định cô ấy phải tự chịu trách nhiệm. Tôi đã kiểm tra lại toàn bộ quá trình, từ lúc tiếp nhận bệnh nhân tới cấp cứu hồi sức, thủ tục mổ. Bệnh viện cũng xác nhận ca phẫu thuật không có gì sai sót cả, ngay cả quy trình mổ. Cậu nói ra điều đó để làm cái gì? Cuối cùng kết quả thế nào? Bệnh nhân vẫn tử vong. Trưởng khoa Mạnh, khoa ngoại nhi, lấy an toàn của bản thân lên làm đầu, hay nói thẳng ra là lựa chọn bệnh nhân nặng nhẹ để xử lý. Y đức nằm ở đâu? Đủ rồi. Ai cho phép cậu nói tôi bằng cái giọng đó hả? Xét về tuổi đời và chức vụ, tôi trên cậu cả bậc đó. Đừng có mà chạy đời tôi. Xin lỗi trưởng khoa, tôi chỉ nói sự thật thôi. Đang trong giờ làm việc mà cô làm gì vậy? Dạ anh Quang, em đang vá lại áo cho bé Tâm. Giờ này cậu làm thì có ích gì nữa. Em nghĩ là bé Tâm ở trên thiên đường, nếu mà mặc áo rách như vậy nhìn sẽ rất là đáng thương. Tử vong là dấu hiệu không còn sinh hiệu, chấm dứt lưu thông máu và hơi thở, không phải đi đến nơi nào cả. Thật ra thì em nghĩ nếu mà người ta mất đi thì họ sẽ lên thiên đường, giống như là anh Sơn với là thỏ con của em, họ cũng đang trên đó. Sinh lão bệnh tử là những điều mà ai cũng phải trải qua. Chúng ta là những người bác sĩ đã cố gắng hết sức để chữa trị cho bệnh nhân, nhưng mà họ không qua khỏi. Những gì mà cậu làm bây giờ không phải nghĩ cho bé Tâm, mà là cậu ích kỷ, chỉ sống cho riêng mình và tự an ủi cho bản thân thôi. Dạ không phải như vậy đâu. Em không có nghĩ riêng cho em, mà em nghĩ cho bé Tâm. Nếu mà cậu nghĩ cho bệnh nhân thì lẽ ra cậu phải cứu sống họ, đúng không? Những gì mà chúng ta đã làm hết rồi. Anh Hoàng, sẽ có một ngày nhất định em sẽ cầm dao mổ để làm chuyện đó. Cậu tự tin cũng được, mà đó là ước mơ của cậu cũng không quan trọng. Thì với tôi cậu cũng không phải là bác sĩ. Một người bác sĩ sẽ không bao giờ để cho bệnh nhân của họ phải suy nghĩ về đau buồn. Làm gì có thiên đường. Họ quá đau lòng rồi. Những gì mình làm hiện tại chỉ trấn an họ, an ủi họ thời điểm hiện tại thôi. Cảm
giác mà mất đi người thân của mình không bao giờ xóa đi được. Tuyệt đối không. Em chắc chắn và luôn tin sẽ có thiên đường. Cậu cứ tin ở đó đi, nhưng đừng để hành động và những niềm tin của cậu làm cho cậu trở nên ngớ ngẩn và thật buồn cười. Anh chị, cho em gỡ lại áo của Tâm. Mẹ xin lỗi, mẹ xin lỗi. Mẹ xin lỗi mẹ. Về với mẹ nghe con. Về với mẹ. Cảm ơn bác sĩ. Về với mẹ. Tất cả là tại thằng nhóc đó. Nếu không vì nó thì anh Hoàng không bị kỷ luật như vậy đâu. Anh nói gì ạ? Thì sao? Thì bác My sẽ không có vấn đề này xảy ra khi người mổ là anh Hoàng. Anh càng ngày ăn nói càng lung tung rồi đó. Ai mổ thì kết quả cũng như vậy thôi. Ngay từ đầu bệnh nhân tới đây đã quá muộn rồi, ai mà không biết chuyện đó. Ok, cứ cho là như vậy đi. Nhưng em không để ý à? Từ lúc thằng Nam nó xuất hiện, cả khoa mình lúc nào cũng có vấn đề. Bác sĩ Tuấn, nếu như Nam sai á, anh có quyền dạy dỗ cậu ta. Nhưng anh thôi nói chuyện độc mồm độc miệng vậy đi. Rồi sao? Em định làm gì? Làm cái gì là làm cái gì? Cậu định làm cái gì là tôi làm cái gì cậu đó. Có chuyện gì vậy? Dạ. Có chuyện gì vậy? Không có gì đâu chị. Qua phòng số 4 xem bé Đông đại tiện bình thường hay chưa? Dạ. Của bé Hà nè. Bé Hà nhắn tin cho bác sĩ Long làm gì vậy? Chú nói là nếu là chú thì trong chuyện tình cảm của chị cháu là dễ ợt còn gì. Vậy thì có liên quan gì tới bác sĩ Long? Thì đó, con mới gọi bác sĩ Long tới để chú truyền kinh nghiệm đó. Anh Long, mồm đó yếu kém vô dụng. Chú nói thế còn gì nữa. Bằng tất cả sự khiêm nhường, chú có thể nói là trong cái khoản này thì bác sĩ Long phải gọi chú là đại sư phụ á. Vậy từ trước tới giờ chú đã tán ai chưa? Có chứ, rất nhiều đằng khác. Ai mà chú tán đều để lại 5 dấu tay trên mặt rất rõ ràng. Không phải, ý của con không phải là vậy. Ý của con á là từ trước tới giờ chú đã cua ai chưa? Tại con nói không rõ ràng. Cô gái hả? Nếu mà để đếm thì chú đếm không xuể đâu con à. Vậy còn điều dưỡng trưởng thì sao? Con bé này, con phải đi làm phóng viên mới đúng. Bây giờ con đặt những câu hỏi quá hay. Nói thật với con, trong mắt chú, điều dưỡng trưởng Hạnh chỉ là một củ khoai mỡ màu tím thôi. Nhỏ nhắn thì có, xinh xắn thì nhìn cũng được, nhưng mà so với chú giống như là đôi đũa lệch. Đũa lệch? Vậy chú lịch cao hay là thấp? Quan sát đi. Khuôn mặt của chú, thân hình của chú, trang phục của chú, tất nhiên chú phải lệch cao rồi. Vậy rốt cuộc là chú có định tán điều dưỡng trưởng hay không? Không. Nếu con gặp cô Hạnh, con hãy gửi lời của chú nói rằng nằm mơ đi, chú sẽ không bao giờ cua cô Hạnh. Mà cái củ khoai mỡ đó đó phải tự ngã vào vòng tay của chú như một lẽ tự nhiên. Mọi chuyện rõ ràng rồi chứ gì. Chú đi làm việc đây.
Tay trong phải không? Không biết gì hết nha. Hay thiệt. Điều dưỡng trưởng Hạnh à, thật sự nãy giờ chỉ là những câu nói bông đùa, những câu chuyện ngụ ngôn mà tôi hay kể cho mấy đứa nhỏ nghe trong những trưa hè oi bức. Sao? Củ khoai mỡ màu tím hả? Không dám. Dạ. Sao chứ? Khỏi cần cua mà cũng tự đổ hả? Rồi ai nói đâu ha, xin bỏ qua những câu từ. Cô Hạnh à, mong cô Hạnh bỏ qua. Đi. Cô Hạnh đi. Mai xin lỗi cô Hạnh, xin hãy nương tay cô Hạnh à. Xin hãy nương tay cô Hạnh, tôi biết tôi sai mà. Cô Hạnh à. Em nhớ anh có việc gì không? Em chỉ muốn bố mẹ chúng mình thôi. Nổ tung trời. Nhưng được cái chú ấy vui vẻ với lại hài hước. Bệnh nhân ai cũng yêu quý chú ấy hết. Nhưng mà sao anh tới trễ vậy? Lỡ mất một màn hay rồi. Anh bắt đi khám cho bệnh nhân. Nếu mà không có gì á thì anh đi nha. Vào đi. Rồi anh có biết bác sĩ Phạm Văn Nam đang ở đâu không? Nghe nói cậu ta đang ngồi ngoài nhà xác đó. Với một người như bác sĩ Nam, trong trạng thái sốc tình cảm về cái chết của bệnh nhi, chúng ta hoàn toàn hiểu được và thông cảm. Còn đối với tôi, một người có tư duy bất bình thường và lối hành xử tồi tệ như vậy, liệu cậu ta có tiếp tục công việc này hay không? Cũng may có phản ứng của gia đình bệnh nhi và đơn kiến nghị. Chúng ta có đơn thể kiến nghị của gia đình bệnh nhi tới nhanh hơn tôi nghĩ. Anh quá sốt sắng rồi. Cũng bình thường mà anh. Việc này không nên chậm trễ. Với lại tôi cũng đã gửi lá đơn này cho chủ tịch Yến rồi đó. Sao không gửi cho tôi trước? Tôi thấy việc của bác sĩ Nam thời gian qua cũng làm phiền anh nhiều rồi. Mong anh hiểu cho. Nếu tôi biết cách này hiệu quả thì tôi đã sử dụng sớm rồi. Anh nghĩ cách này có thể tống khứ được bác sĩ Nam và giám đốc Phúc ra khỏi bệnh viện hả? Tôi nghĩ là được. Chắc chắn 100%. Thầy, con nghĩ là thầy nên xóa bỏ cái việc đình chỉ của con. Con sẽ thực hiện án kỷ luật vào một thời điểm thích hợp hơn. Được rồi, thầy hiểu. Trong tình hình như vậy thì chắc phải làm vậy thôi. Thầy nghĩ thì mọi người cũng thấy hợp lý thôi. Dạ thầy. Chắc ba mẹ đứa bé đau khổ lắm phải không? Những tình huống như thế này không thể tránh khỏi trong nghề của chúng ta. Dạ, con hiểu. Một phần á là do phương pháp cấp cứu quá chậm. Bệnh nhân trở nặng khi di chuyển trên đường rất xa. Trường hợp này không ai mong muốn hết. Cho dù kết quả của ca mổ không thành công, bệnh nhân đã tử vong, nhưng thầy đánh giá bác sĩ My rất cao. Là bác sĩ phải như vậy, nhất là bác sĩ ngoại khoa. Nhưng trong bệnh viện của mình không phải ai cũng như bác sĩ My. Kệ họ, chuyện mình làm. Còn thi thể của đứa bé được đưa đi chưa? Dạ chưa. Chiều nay họ sẽ mang ra ngoài và sẽ tổ chức tang lễ trong chùa gần bệnh viện. Đích thân con sẽ đến thăm viếng đó thầy. Còn tình trạng của bác sĩ My như thế nào? Lần đầu tiên nhận ca mổ chính như vậy, chắc trong lòng cô ấy đau khổ lắm đó. Nhưng dù sao thì bác sĩ My cũng đã coi trọng sự sống sót của bệnh nhân, cũng đã cố gắng hết sức dù chỉ còn vài % hy vọng. Còn nhớ động viên bác sĩ My thêm giùm thầy. Dạ. Bác sĩ My là người mổ chính mà, sao anh phải ở lại bệnh viện? Anh xin lỗi. Nhưng mà anh nghĩ là anh phải ở lại. Nhưng mà anh đang bị đình chỉ. Thì sao phải ở lại bệnh viện? Tạm thời thì việc đình chỉ của anh dời lại rồi. Vậy mà vô lý quá vậy. Sau ca phẫu thuật không thành công, anh nghĩ là anh có nhiều việc phải giải quyết. phải chấn chỉnh lại sau thời điểm nhạy cảm này. Cho nên anh không thể nào vắng mặt được. Những cái chuyện đó là trưởng khoa Mạnh đảm nhiệm. Như là bác sĩ My đâu phải là trẻ con đâu, mà cần ai đó phải ở lại an ủi dỗ dành. Dung à, anh xin lỗi. Đứng dậy đi. Cậu định ngồi đây tới bao giờ hả? Đúng rồi đó. Cậu cứ vậy hoài á là anh Hoàng la cậu nữa đó. Mà Nam chưa ăn gì phải không? Chuyện cũng qua rồi. Cậu như vậy cũng không làm được gì đâu. Alo. Dạ. Phòng cấp cứu vừa tiếp nhận một bé gái 8 tuổi đang bị đau bụng từ sáng tới giờ. Bé có hiện trạng sốt và nôn ra dịch dạ dày.
Chúng tôi đi trước. Tí cô phải có mặt đó. Cô không cần phải đến lễ tang đâu. Dù sao thì cô cũng bày tỏ sự hối tiếc và chia buồn với gia đình họ rồi. Đó là sự hối tiếc của bác sĩ. Còn đây là thành ý của tôi. Từ bao giờ cô phân biệt giữa bác sĩ và cá nhân vậy? Tôi nói là cô không được đi. Cô có nghe tôi nói gì không? Tôi nói lại một lần nữa, tôi đi không phải tư cách là bác sĩ, mà là tư cách cá nhân của tôi. Cũng hết giờ làm việc rồi, không ai có quyền cấm cản tôi cả. Nhưng mà người ta không biết cô đến đó với danh nghĩa gì cả. Người ta chỉ biết cô là Cao Trà My. My. Bác sĩ Đỗ Hoàng. Chào chị. Chào cô. Nghe nói hôm nay cô gặp chuyện không hay hả? Tôi không sao. Cảm ơn chị. Thấy cô có vẻ hơi xanh xao á. Nhớ giữ gìn sức khỏe nha. Tôi xin phép. Gia đình chúng tôi có biết là các bác sĩ cũng đã cố gắng cứu chữa con tôi. Cảm ơn gia đình đã hiểu cho đội ngũ bác sĩ của bệnh viện. Chúng tôi có những cái lời lẽ nặng lời với cô bác sĩ đó. Tôi cũng biết là cô cũng đã cố gắng hết sức rồi. Làm ơn chuyển lời cho tôi xin lỗi cô. Sẵn đây cho chúng tôi cảm ơn vị bác sĩ Nam. Vị bác sĩ ấy đã ở gần con gái tôi những phút cuối đời, để cho con bé cảm thấy không bị cô đơn. Gia đình tôi xin cảm ơn lần nữa. Thôi, gia đình đừng quá đau buồn. Tôi xin phép. Cảm ơn bác sĩ. Tâm à, anh Nam tới rồi đây. Xin lỗi vì anh tới trễ. À, anh có nhờ Thỏ Con và anh Sơn của anh ở trên thiên đường. Họ sẽ cùng chơi với em. Chắc chắn là em sẽ không cô đơn đâu. Tạm biệt em.
Tôi nghĩ là 1-2 ngày sắp tới thì sẽ xảy ra một chuyện rất là lớn. Tất nhiên là những lá đơn thư kiện đó sẽ vô giá trị hết. Sao đơn khiếu nại họ không gửi đến tôi, giám đốc, mà lại gửi đến hội đồng quản trị? Tôi nghĩ là ở trong bệnh viện của chúng ta có người đã kích động và chỉ họ cách khiếu nại. Trình thấp xuống. Không bám quá nhiều để có thể tìm được gốc ruột thừa. Đây không phải là ca mổ khó, chỉ cần vài bước là có thể xử lý. Tại sao lại mất nhiều thời gian tới như vậy?